Chào các bạn nha, lại là mình đây. Thì hôm nay mình sẽ review giới thiệu đến các bạn các cái sản phẩm ve chai công nghệ mình mới vừa sưu tập nha. Nếu các bạn nào cần thì có thể liên hệ số điện thoại dưới clip để ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn. Cái sản phẩm đầu tiên mình review đến các bạn là một cái thiết bị chuyển đổi TV thường thành Smart TV. Đây, nó có tên là KT Box Smart TV ha. Thì thiết bị này thì mình nhìn còn khá mới các bạn, K9 và con các cái công mạng công tắc thì cũng rất là còn mới nha. Thì nếu bạn nào ưng ý sản phẩm này thì có thể liên hệ với mình qua cái số điện thoại dưới clip này nha. Sản phẩm tiếp theo mình muốn giới thiệu đến các bạn đó là một cái bộ khung room hàng tháo máy của máy photo Toshiba nha. Thì ở đây các bạn cũng thấy thì room thì nó đã mòn quá rồi, nhưng mà khung thì còn rất là mới nha. Cái này mình mới thay cái lá lúa, gạt room thì còn rất ok nha, khung thì còn chuẩn chắc chắn. Sản phẩm tiếp theo mình muốn giới thiệu đến các bạn đó là một cái bộ đậu giấy hàng tháo từ máy photo Toshiba các bạn nha. Thì ở đây các bạn nhìn thấy các cái bánh xe con lăn còn rất là mới nha, hàng này rất là mới các bạn. Đây các cái công tắc, ở đây là các cái chấu để mình cắm vô máy còn nguyên các bạn nha. Cái sản phẩm tiếp theo đó là cái màn hình của máy tính các bạn. Hàng này thì mình nghĩ nó cũng có từ lâu lắm rồi, màn hình nứt hết rồi, mà các cái men các cái bo ở trong mình nghĩ chắc xài cũng còn ổn. Đây là màn hình LED scan L367 ha. Đây, còn hiệu. Nếu các bạn nào có cần các cái linh kiện trong cái màn hình này thì liên hệ với mình theo số điện thoại phía dưới nha, để mình tháo ra mình gửi cho các bạn. Là 3 con mắt quét của máy hàng thao máy photo Toshiba các bạn ơi. Đây là mắt của 794S. Thì các bạn nào cần thì liên hệ với mình nha. Là bộ cái khung beo các bạn. Đây là bộ khung beo hàng tháo máy của máy photo Toshiba ha. Đây, beo thì mình tháo ra rồi. Đây các cái bánh xe còn khá là mới nha. Hàng máy nên chắc chắn các bạn nha. Đây là cái hộp mực hopper của máy hàng rã máy của máy photo Toshiba E83 các bạn ơi. Do là mực cho nên là mình bao cái bọc lại để nó đừng có dơ nha. Dắt tôi còn nguyên hết. Hộp thì còn hoạt động tốt các bạn. Đây là hàng rã máy nha. Nếu bạn nào cần là bên máy photo mà cần thì có thể liên hệ với mình ha. Là cái cụm mực thải các bạn, cụm mực thải trước của máy photo Toshiba đó. Bánh răng này còn nguyên các bạn ơi. Chỉ đem về vệ sinh rồi dùng thôi các bạn nha. Nào các bạn cần thì liên hệ mình nha. Là cái ống dẫn mực thải ở phía sau các bạn nha, như là ống dẫn mực thải hàng gã máy của máy photo Toshiba E853 tưa rồi còn ok gân rồi, bên răng bánh xe là còn nguyên các bạn nha. Tập mình thì mình mới tìm thấy được cái con iPhone 5S thì sao các bạn, hàng còn mới, còn tem bảo hành, hàng chưa có gã, nhưng mà lâu quá rồi mình không có xài, không có sử dụng cho nó hao pin quá, mình không có sử dụng nên giờ mình không có sạc lên nguồn được. Vì các bạn nào có cần sử dụng đem về thì liên hệ với mình qua số điện thoại 0333 576 937 mình để phía dưới clip nha các bạn. Rồi chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha.